Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 31 với tựa đề Dung Nhập. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Diệp Trần thu thế không được, một quyền đánh ra, kình khí cuồng mãnh phóng ra khắp nơi, cây cỏ đổ rạp. Diệp Trần nhẹ nhàng lùi lại chỗ cũ, ánh mắt dừng ở chỗ người thanh niên trước mặt Trương Côn. Người thanh niên tuổi độ 16, mặt che kín, trên mặt treo một nụ cười trào phúng. Lý bố! Trương Côn kinh hỉ. Lý bố là một trong những đệ tử ngoại môn hàng đầu, tu vi không thua gì Trương Hạo Nhiên, là luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong. Chỉ có điều một thời gian dài rồi mà vẫn chưa đột phá cửa ải, trở thành đệ tử nội môn, cho nên trực tiếp bế quan bất xuất, tranh thủ đột phá trước cuối năm. Hơn nữa lần thí luyện mộc nhân cảnh này hắn không tham gia, nếu không Ngô Tông Minh đâu có thể giành được vị trí thứ hai. Có hắn ở đây, Diệp Trần dù có bản lĩnh thế nào cũng vô dụng, chắc chắn bị nghiền nát. Lý bố, Đường Đế bảo ngươi bảo vệ ta, bây giờ ngươi giết hắn cho ta. Trương Côn bị thương khá nặng, nói chuyện mà khóe miệng không ngừng rỉ máu, nhìn rất thê thảm. Lý bố lạnh nhạt nói, một võ giả luyện khí cảnh tầng thứ 7 mà cũng không đánh được, ngươi làm mất mặt Đường Đế ngươi quá. Về phần hắn, yên tâm, ta sẽ khiến hắn biết thế nào là mùi vị phải quỳ. Trương Hạo Nhiên được xưng thiên tài, sau này đối phương trở thành đệ tử nội môn chắc chắn sẽ phải quay lại chăm sóc hắn. Quay người, Lý bố đùa giỡn nói, tiểu tử, cho ngươi một cơ hội, quỳ xuống nhận sai thì sẽ tha cho ngươi, nếu không ngươi sẽ biết thế nào là thủ đoạn Lý bố. Ta cũng cho ngươi một cơ hội, lập tức rời đi. Lúc này Diệp Trần mới chỉ dùng 5 phần thực lực, hắn vẫn chưa sử dụng năng lực thực sự của mình. Lý bố như nghe thấy chuyện gì buồn cười lắm, ha ha cười lớn, giọng cười không giấu nổi sát khí bên trong. Rõ ràng Diệp Trần khiến hắn động chân hỏa. Xem ra người chưa đến Hoàng Hà, chưa từ bỏ ý định, quỳ xuống cho ta. Tiếng cười còn quanh quẩn, Lý bố đã lao đến. Trên đường kiếm lóe lên, không khí bị cắt mở, mang theo khí thế gặp thần giết thần, gặp quỷ giết quỷ chém xuống, thề phải nhìn thấy huyết mới thôi. Diệp Trần vẫn đứng im không nhúc nhích, nhìn xuống như bị đao quăng sắc bén làm cho ngây người. Nhìn thấy cảnh tượng này, Lý bố nhe răng cười, trong lòng đang nghĩ nên chém vào đứt một cánh tay trước hay một bên tai, hay là cả hai cùng làm. Hử vẫn muốn phản kháng. Lý bố thấy Diệp Trần tay phải đặt lên chuôi kiếm, nhãn thần như có như không. Boang! Một khắc sau, một đường kiếm quang lăng không xuất thế, đâm ra với tốc độ không thể tưởng tượng, rồi lại thu lại vào hộp nhập vỏ. Lý bố ngơ ngác đứng đó, cúi đầu nhìn. Bụng trái không biết từ lúc nào xuất hiện một lỗ kiếm, đâm xuyên qua lưng, máu tươi nhuộm đỏ quần áo. Không thể, ta một năm trước đã là luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong, sao có thể bị giết chỉ trong tích tắc như thế này? Lý bố thần sắc dữ dằn, nhưng lại mang đến cho người ta cảm giác hoài mạnh trọng yếu. Diệp Trần thản nhiên nói, hôm nay ta không giết các ngươi, nhưng nếu như còn đến gây chuyện, sau này sẽ không đơn giản như vậy đâu. Nhấc chiếc túi da của mình lên, Diệp Trần quay lưng bỏ đi. Thanh Phong Trấn, Linh Dược Hiên. Trưởng quầy kinh ngạc nhìn đống nguyên liệu yêu thú trên quầy, không phải vì nguyên liệu có vấn đề, mà là người bán nguyên liệu thực sự quá kinh thân. Nếu như là một võ giả luyện khí cảnh tầng thứ 10 kiếm được từng ấy nguyên liệu yêu thú, không có gì là đáng ngạc nhiên, mấu chốt là đối phương chỉ là luyện khí cảnh tầng thứ 7 sơ kỳ tu vi. Nguyên liệu Chu Hồng Giáp 900 lạng, nguyên liệu Giết Liệt Địa
Nguyên liệu trụ hồng giáp 900 lạng, nguyên liệu giết liệt địa 1.200 lạng, nguyên liệu xích luyện điệu 1.300 lạng, nguyên liệu địa khôi xà 800 lạng, nguyên liệu yêu thú hổ lang 1.100 lạng, tổng cộng 2.800 lạng bạc. Lão trưởng quầy, toàn bộ đổi thành kim phiếu, ngoài ra cho ta 2 lọ dược thủy tịch tà. Nội đan yêu thú hiệu quả hơn cả linh thạch, cho nên Diệp Trần không muốn lãng phí. Người có nội đan yêu thú? Trưởng quầy sáng mắt. Có vấn đề gì không? Trưởng quầy nói, có thể bán lại miếng nội đan đó cho Linh Dược Hiên không? Diệp Trần lắc lắc đầu, ta không thiếu tiền, chỉ thiếu thời gian. Nếu như dùng một miếng nguyên khí đang đổi thì sao? Không giấu gì ngươi, Hiên chủ Linh Dược Hiên, chúng ta đang thí nghiệm một loại đan dược mới, cần một lượng lớn nội đan yêu thú. Một miếng nguyên khí đan hiệu quả tuyệt đối không thua nội đan 3 tháng tuổi, còn giúp người tiết kiệm không ít tiền mua dược thủy tịch tà. Nguyên khí đan, Diệp Trần ngây người. Loại đan dược này có thể tiết kiệm 3 tháng khổ công cho võ giả luyện khí cảnh. Mặc dù nội đan yêu thú hổ lang tốt, chỉ là dùng được thủy tịch tà trực xuất yêu khí xong, cùng lắm chỉ có thể tiết kiệm 2-3 tháng, ngược lại có chút không kịp, huống hồ còn tiết kiệm được 2 vạn lạng mua dược thủy tịch tà. Được, ta đồng ý đổi. Diệp Trần gật đầu. Từ Linh Dược Hiên đi ra, Diệp Trần đến thẳng tiểu lầu. Thiếu gia, đồng ý đi mà, cho đứa con gái đáng thương của ta một miếng cơm. Kiếp sau có phải làm trâu làm ngựa ta cũng cam lòng. Bên ngoài tiểu lầu, một người phụ nữ trung niên dắt theo một đứa bé gái nhỏ, quần áo hai người đều rách tả tơi, mặt lấm lem bùn đất. Bé gái hình như đói lắm, dùng miệng mút ngón tay nhìn những người khách qua lại chờ đợi. Đáng tiếc không ai để ý đến họ, chê họ bẩn, đến liếc cũng chẳng buồn liếc. Diệp Trần thấy họ đáng thương, lấy từ trong túi 2 đồng bạc ném cho họ. Đối với hắn mà nói, căn bản không thiếu tiền lẻ, chỉ thiếu tiền lớn. Thường ngày ăn một bữa cơm ít nhất cũng cần 20 lạng bạc. Cuộc sống có thể nói là tương đối phú quý. Cảm ơn. Người phụ nữ trung niên kích động đến không nói nổi nên lời, mang theo con gái tội nghiệp đến Thanh Phong trấn đã mấy ngày nay. Người cho bà tiền trên cơ bản đều là bình dân hoặc là mấy lão ăn mày, những gia đình phú quý cho một xu cũng tiếc. Diệp Trần phẩy tay, nhấc chân đi vào trong tiểu lầu. Bé gái bên cạnh người phụ nữ trung niên ngơ ngác nhìn theo bóng dáng Diệp Trần, ánh mắt bao hàm rất nhiều ý tứ không thể nào đọc hết được. Tầng 2, ngồi vào vị trí gần cửa sổ, Diệp Trần vẫn nghĩ đến chuyện lúc nãy. So với võ giả và người phú quý, cuộc sống của bình dân và người nghèo quá khổ. Bản thân mình chỉ cần giết một con yêu thú là có mấy trăm mấy ngàn lạng bạc, còn họ phấn đấu kiếm ngày 3 bữa. Số người chết đói không biết bao nhiêu, không lẽ trên đời này có vận mệnh thật sao? Cho đến lúc này, Diệp Trần mới cảm thấy mình đã dung nhập vào thế giới này, cảm nhận thế giới bị hoan ly hợp, chúng sinh khó khăn. Trước đây hắn coi mình như là ngoài cuộc, là khách qua đường. Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 31 với tựa đề Dung Nhập. Ở video tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 32 với tựa đề Quảng Trường Võ Đạo. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.